còn ngoài ra thì chạy nó nghiêm nữa các bạn. Rồi xong ra này chuẩn bị qua bên đây. Này nó đang bị nghẹt nha các bạn, bị nghẹt bây giờ phải xả ra, muốn ra cái đường đó các bạn ơi. Lấy cái bao lót ở dưới, láng nó hốt vô bao của mình. Rồi hết đi rồi đó các bạn, tầm mười mấy bao mọi các bạn ơi. Rồi còn 5 túi.
Xong chuẩn bị xả lúa tiếp các bạn ơi. Còn cắt cái cù này rồi mới xả vậy nè các bạn. Khoan nữa. Tàu quả chữ. Rồi xả nữa bạn ơi, xả lúa ra bớt. Vừa xả lúa vừa khoan mới được các bạn.